Dậy sớm ngắm bình minh. Sếp Thái, dậy nào. Cái gì vậy? Cái gì? Mới chỉ có 5 giờ sáng thôi á? Thôi tao xin dậy sớm vậy. Đi theo tớ nào. Wow, bình minh ở ngoài thật đẹp. Nếu cậu muốn ngắm bình minh, cậu phải dậy sớm. Các bạn nhỏ nhớ nhé. Tạm biệt.